Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Xin tất cả công dân lập tức buông bỏ việc đang làm, trở về nhà ngay lập tức để cách ly và đóng cửa ra vào và cửa sổ. Thành phố xuất hiện rất nhiều sinh vật không rõ. Chuyện gì vậy? Lần trước hắn tận mắt nhìn thấy một bà lão dùng cưa xé một chân của hắn. Cháu trai của bà ta vì vui lại là mù một bên mắt của Lâm Chính. Sự tuyệt vọng đó, nỗi sợ đó, loại bất đắc dĩ đó. Hắn để lại lịch trên tường, ngày 15 tháng 7 năm 2222. Tôi được tái sinh. Đánh thức hệ thống sao chép không giới hạn. Bất kỳ vật chất nào cũng có thể sao chép vô hạn, đồng thời đi kèm với không gian hệ thống không giới hạn, gói quà tặng người mới và ECC và các vật thể chất lượng. Trong ngày tận thế, vật tư là quan trọng nhất. Có bao nhiêu người ăn một bát cơm và rớt nhau? Lâm Chính là một ví dụ sống động. Để tiết kiệm tiền, tích trữ hàng chục hộp mì gói. Sau khi có được, hàng xóm dùng thủ đoạn lừa lấy đi mở cửa. Không chỉ cướp hết mì gói của hắn, cuối cùng ngay cả chính mình cũng bị bọn họ phân mà ăn. Hệ thống cũng thông báo cho hắn nguyên nhân. Người ta gọi loại khí này là sương mù. Và một số người không thể thích nghi với sương mù. Nó sẽ trở thành sợi xích xanh của tình cảm mốt. Những chuỗi xanh này giống như bị bệnh dại, cắn khắp nơi. Lâm Chính lấy sương mù ra, sao chép một lần trước. Quả nhiên biến thành 2 chai rồi sao chép lại một lần nữa. Thành 4 chai. Và cứ thế, đã sao chép tổng cộng 20 lần. Hắn lấy ra 10 mấy chai, hấp thụ nó hết cùng một lúc. Ngay lập tức cảm giác mỗi tế bào trong cơ thể đều đang thanh lọc, trở nên mạnh hơn. Một lần hấp thụ 10 mấy chai sương mù đã là giới hạn của thân thể rồi. Bây giờ phải ổn định thật tốt để thực hiện lần hấp thụ tiếp theo. Đột nhiên chuông cửa vang lên. Lâm Chính sửng sốt một lúc, lùi lại, nhưng hắn lập tức phản ứng lại. Quên bây giờ chưa phải là ngày tận thế, đừng căng thẳng thế. Trong khi đó, cửa cũng mở, là bị người đẩy ra. Xuất hiện trước mặt Lâm Chính, đó là hàng xóm của hắn, bà Mã và cháu trai Triệu Cường. Sao bây giờ vẫn chưa thể rớt họ? Nếu họ bị chuột bắt và bị kết án, vậy là xong rồi. Lâm Chính, thái độ của cậu là gì? Sắc mặt kiểu gì với bà già này? Có dám đến nhà tôi làm gì? Cha mẹ cậu không dạy cậu tôn trọng người già sao? Câu đây là đang nói gì đấy? Hơn nữa người như cậu còn muốn hôn nàng tiên nhỏ này, vớ vẩn. Tôi hỏi cậu đang la hét cái gì trong phòng? Làm phiền cháu trai tôi học. Ngoài ra, tại sao mạng của cậu bị hỏng? Cháu trai tôi đang học online. Nếu không vào được Đại học Thanh Hoa, cậu phải chịu trách nhiệm. Cháu trai của bà Mã, Triệu Cường đã lèn vào phòng rồi. Lấy một miếng sô-cô-la trên bàn và mở nó ra. Răng diệt bướm, đây là tôi mấy tháng rồi. Đồ ăn nhẹ sang trọng mới dám ăn một lần. Làm sao có thể, quá lời cho nó. Nhanh chóng lấy sô-cô-la. Bà ngoại, có kẻ xấu cướp sô-cô-la của con, mau đánh hắn đi. Lâm Chính, đồ xúc sinh, người vẫn không còn là người nữa. Nó chỉ là một đứa trẻ. Này! Này! Lâm Chính, cậu làm gì vậy? Con đánh bà già tôi nữa. Bà đoán đúng rồi. Bà già, bà thường nhảy múa ở tầng dưới vào nửa đêm. Âm thanh không ổn sao? Tôi đó là tập thể dục. Kéo dài tuổi thọ, tốt cho người già chúng ta. Các bạn trẻ không thể chịu đựng được sao? Bà sống bao lâu có liên quan gì đến tôi không? Các mạng tôi tự cài đặt. Muốn phá thì phá. Bà quản được không? Đúng rồi, con có cháu trai của bà, ngôi sao đó còn thi Đại học Hoa Thanh, thi khoai lang cũng không có phần của nó. Bi Tử Tử, nếu sau này cậu dám động vào đồ của tôi nữa, tôi sẽ cắt bò của anh. Ngay sau đó, Lâm Chính tìm một bức ảnh từ điện thoại. Là hình ảnh bà Mã và ông Lý khi vào khách sạn. Dám làm phiền tôi sẽ đặt ảnh ở chỗ chúng tôi đi tìm. Gửi qua, để người khác biết bà già nua. Triệu Cường tò mò vừa nghĩ, lại gần thì phải nhìn vào điện thoại của Lâm Chính. Bà Mã vội vàng kéo hắn đi. Lâm Chính, cậu chờ phô câu tôi. Khi con trai tôi quay lại, tôi sẽ bảo nó rước cậu. Đột nhiên màn hình bật lên một quảng cáo khó vay tiền. Tìm tiền đầy đủ tiền cho quản gia ngân hàng cá nhân của bạn. Đúng rồi, bạn có thể đào họ có nghiêm túc không? Bắt một cái, cho đến khi không ra được. Và Gasimin trên điện thoại di động. Thử hết đi, dù sao thì cuối tháng sau tận thế cũng sắp đến rồi. Vay được là kiếm được. Chào ông, muốn mượn gạo không? Nền tảng của chúng tôi chính thức và hợp pháp. Tất cả đều được chuẩn bị, ông có thể yên tâm mượn gạo. Tối đa được bao nhiêu? Tôi cần gạo gấp. Dù lãi suất cao hay thấp. Thưa ông, nền tảng của chúng tôi dựa trên thông tin cá nhân. Có thể vay tối đa 300.000, lãi suất hàng tháng chỉ 15%, thật sự rất thấp. Một tháng phải trả lãi suất 45.000. Sao bạn không ngại nói vậy?
Quá ít, bất kể lãi suất nhiều nhất. Con có thể mượn thêm một chút không? Thưa ông, thực sự có thể vay thêm. Có thể vay tối đa 500.000 đồng. Lãi suất hàng tháng 20%. Ông xem thế nào? Có thể thì vay 500.000. Vâng, thưa ông, tôi sẽ xử lý cho ông ngay lập tức. Đừng nói, hiệu quả của các công ty này rất nhanh. Trong vòng chưa đầy 5 phút, 500.000 đã được đưa vào thẻ của anh ta. Cả buổi sáng, nội vụ ghi lại tổng cộng hơn 50 nền tảng cho vay. Lần cuối xem tài khoản của bạn, có hơn 5 triệu. Giờ có tiền rồi, phải nhanh chóng tích trữ một số vật tư sinh hoạt, chịu tổn thất kiếp trước. Điều này là để không thu hút sự chú ý của người khác. Lâm Chính đang thuê một nhà kho tồi tàn, 2.000 đô la một tháng. Xin chào, siêu thị Walmart có thể giúp gì cho bạn không? Tôi muốn mua tất cả đồ trong siêu thị của các bạn. Nhưng mỗi thứ chỉ cần một cái, có lẽ cần bao nhiêu tiền? Thưa ông, lát nữa tôi sẽ đi tìm người quản lý để nói chuyện với ông. Thưa ông muốn tất cả hàng hóa trong siêu thị của chúng tôi, nhưng mỗi loại hàng hóa chỉ cần một thứ sao? Vâng thưa ngài. Nếu ông mua một cái, nó sẽ có giá hơn 3,4 triệu. Nếu ông quyết định, ông có thể trả trước 1 triệu tiền đặt cọc. Chúng tôi kiểm kê xong hàng hóa, buổi chiều có thể gửi cho ông. Không thành vấn đề, tôi sẽ gửi hàng vào buổi chiều. Gửi đến nhà kho lớn ở số 300 đường Phương Hoa. Số tiền này thực sự không tốn kém. Xem ra còn phải tìm cách kiếm thêm tiền. Trước đó, Lâm Chính muốn đi không gian hệ thống của mình trước. Xem đến lúc đó đặt những vật tư này như thế nào. Ở đây là hư vô, vô biên. Nó giống như lơ lửng trong vũ trụ rộng lớn. Điều duy nhất đáng chú ý là một đường màu đỏ. Đường màu đỏ này của hệ thống là gì? Vận tốc thời gian khu vực bên phải đường màu đỏ là 0. Khu vực bên trái có thể tăng tốc độ dòng thời gian. Trước đây còn đang nghĩ cách giải quyết vấn đề hư hỏng thực phẩm. Được rồi, chỉ cần đặt thức ăn ở khu vực bên phải đường màu đỏ. Sau khi ra khỏi không gian hệ thống, Lâm Chính từ xa đã nhìn thấy mấy chiếc xe tải lớn dừng lại bên cạnh nhà kho. Một người đàn ông mặc vest đứng bên cạnh chiếc xe tải phía trước. Ông Lâm, xem những hàng này để ở đâu cho ông xem. Đặt trong nhà kho này. Được rồi, ông Lâm, ông xem số tiền còn lại chúng tôi có giải quyết trước không? Lâm Chính lập tức cầm điện thoại lên, gọi 2,5 triệu vào tài khoản trước đó. Ông Lâm, làm ăn với ông thật sảng khoái. Sớm thôi, các công nhân đã lấy hàng hóa của một số xe tải lớn, đặt trong nhà kho rồi. Sắp xếp xong rồi, Lâm Chính ở tỉnh này tự đi sắp xếp đi. Vậy ông Lâm chúng tôi đi đây. Sau này có cơ hội chúng ta lại tiếp tục hợp tác. Lâm Chính chạy tới chạy lui trong nhà kho. Chạy vài vòng, đặt tất cả các mục vào không gian hệ thống. Cũng đều đặt ở khu vực bên phải. Bây giờ chưa vội sao chép, sau này khi cần dùng, sao chép vài lần chỉ với một cú. Như vậy sẽ không bao giờ hết. Sau đó Lâm Chính đi chợ gia cầm nóng. Tất cả các loại gia cầm đều sờ qua. Sau đó đến các nhà hàng cao cấp khác nhau. Ông chủ, tôi không ăn, tôi đang đứng ở lối ra, mỗi món ăn tôi sẽ chạm vào bát. Cho bạn 20.000 đô la thì sao? Ông chủ mặc dù rất nghi ngờ, nhưng có tiền không kiếm được là ngốc. Về cơ bản đều đồng ý với cách làm của Lâm Chính. Thế thôi, Lâm Chính đem hầu như tất cả các món ăn của nhà hàng có thể nhìn thấy. Đã sao chép một bản sao? Đột nhiên, Lâm Chính nghĩ đến một thứ quan trọng nhất, năng lượng. Quan trọng nhất là điện. Lâm Chính đến trạm xăng trước mua một thùng xăng 98. Chỉ cần một thùng, chỉ tốn 1.000 tệ. Sau đó lại đến cửa hàng bán máy phát điện, đặt các loại máy phát điện, pin và thậm chí cả kho báu sạc đều được sao chép. Điên cuồng sao chép, Lâm Chính một ngày kéo thân thể có chút mệt mỏi về nhà. Hắn lấy ra một chai sương mù uống. Một ngụm xong, toàn thân cảm giác mệt mỏi lập tức quét sạch. Hắn muốn thử, thân thể mình cứng đến mức độ nào rồi. Đấm vào tường. Trực tiếp đập tường ra một cái hố. Ngay lúc này, đột nhiên có người gõ cửa. Chẳng lẽ lại là lão thái bà kia đi vào, là chú và dì của mình. Đi thẳng vào phòng khách, ngồi trên ghế sofa, thắp sáng một bộ dáng chủ nhân. Hai người đến làm gì? Lâm Chính, từ khi cha mẹ con mất nhiều năm như vậy, chúng tôi luôn chăm sóc con. Có gì cứ nói đi, đừng nói dối nữa, anh họ của con cần một phòng cưới để kết hôn. Con dọn sạch căn nhà này trước đi. Chúng tôi sẽ trả lại cho con sau khi kết hôn. Điều này không làm khó con chứ? À, đây là chú hỏi vợ tôi đi. Nhà này tôi không thể làm chủ được. Không phải con vẫn chưa kết hôn sao? Lấy vợ ở đâu? Vậy là chuyện này không còn bàn nữa. Lâm Chính, cậu có lương tâm không? Chúng tôi đã chăm sóc cậu trong nhiều năm, chỉ mượn nhà sau thôi. Cũng không phải là không trả lại cho cậu. Cậu có xứng đáng với tôi và chú không? Tôi không mượn là không mượn, nếu không sao, ra ngoài đi, tôi muốn nghỉ ngơi. Lâm Chính, cậu nói không mượn thì không mượn. Chú là chú của cậu, một nửa cha của cậu. Tôi đã quyết định cậu sẽ chuyển đi trước. Chờ đám cưới của anh họ cậu xong rồi mới về.
Có phải ngay cả lời nói của tôi cũng không có tác dụng? Ông là cái gì? Cút cho tôi, đồ con trai không hiếu thảo. Để tôi nhắc hai người, tôi sẽ bán căn nhà này cho người khác. Ngôi nhà này trị giá ít nhất 5 triệu. Tôi bán 1 triệu thì chắc có rất nhiều người muốn. Cái gì? Đây là căn nhà mà em trai tôi để lại cho tôi. Cậu dám bán? Nhà riêng của tôi có gì mà tôi không dám. Dù sao cậu cũng muốn bán thì bán cho chúng tôi nhé. 1 triệu, chúng tôi sẽ đưa tiền cho cậu vào ngày mai, được không? Có thể, miễn là cô trả tiền. Nhà là của cô. Được rồi, vậy chúng ta quay lại quyên tiền trước đã. Ông Lâm, ông đến rồi. Mới ngồi, Lâm Chính gật đầu. Không ngồi xuống, mà lại nhìn đồ ăn ngon trên bàn. Sau đó đi vòng quanh bàn lớn một vòng, mỗi món đều sờ một cái. Hắn đang làm gì vậy? Ông chủ, những người giàu này có lẽ đều có chút kỳ lạ. Được rồi, sau khi chạm vào tất cả các món ăn trên bàn, Lâm Chính mới ngồi xuống. Ông Lâm, ông chắc chắn có 1.000 chiếc xe sang trọng. Muốn bán với giá 1 triệu chiếc không? Đúng vậy, tất cả đều bán lỗ. Những chiếc xe này của ông không có giấy tờ. Ông có thể cho tôi biết nguồn không? Ông yên tâm, tôi làm ăn bất kể nguồn gốc. Tôi chỉ tò mò muốn hỏi. Ông yên tâm, không phải trộm cướp, cũng không phải hàng nhái, sản phẩm chính hãng. Về phần làm thế nào đến được, ông đừng cứ nói muốn hay không đi. Tôi làm ăn nhiều năm như vậy, đây là lần đầu tiên tôi gặp ông Lâm. Đúng rồi, ngoài việc nhận xe, còn nhận những thứ như vàng và ngọc bích không? Ông làm những thứ này. Ông Lâm có bao nhiêu thì tôi lấy bao nhiêu. Anh có chắc không? Công ty của tôi không lớn, nhưng số tiền này vẫn có thể mua được. Ông có bao nhiêu viên ngọc vàng? Anh có bao nhiêu gia sản? Tôi cũng có bao nhiêu vàng ngọc thạch. Ông Lâm thật sự rất ẩn giấu. Vậy thì tôi muốn 1 tỷ trước. Lâm Chính liền dẫn hai người đến chỗ nhà kho. Lâm Chính trước đây đã sao chép xe rồi, đặt bên trong nhà kho rồi. Đưa những chiếc xe này ra khỏi đây. Nhà kho này của tôi còn phải dùng nữa. Cho tôi 1 tiếng, đảm bảo mang hết đi. Đúng rồi, anh có cách nào làm mất nó không? Tôi là người tuân thủ luật pháp, làm sao có thể có thứ đó? Nếu anh tuân thủ luật pháp, anh có lấy xe không có giấy phép không? Tôi không mua. Tôi chỉ thích chạm vào nhãn hiệu thôi. Nếu anh có thể giúp tôi tìm người bán cái này, tôi tặng anh 20 chiếc xe sang trọng cộng với 100 cân vàng trang sức. Sao rồi, ông Lâm? Bên này tôi mời ông đi xem. Mày dám mang con chuột đến chỗ tao? Chú con không có, ông ấy đến xem Bill Bill đấy. Nó là con chuột, đánh nó cho tao. Ông đang tìm cái chớp phải không? Thân thủ tốt quá. Ông Lâm, đây là quy tắc của chủ Thái. Những ai đến mua thiết bị, tất cả đều phải trải qua bài kiểm tra này. Hiệu suất của ông đã vượt qua bài kiểm tra rồi. Cậu muốn mua trang bị gì? Tôi không mua, tôi sẽ ghé thăm. Chi phí tham quan là 3 triệu mỗi giờ. Được rồi, tôi sẽ ngoại lệ 1 lần. Cho anh tham quan kho vũ khí của tôi. Dưới sự dẫn dắt của chủ Thái, họ đến một căn phòng lớn. Bên trong treo đủ loại súng ống. 3 triệu đồng này đáng giá quá. Chú Tần, đó là gì vậy? Máy bay ném bom không người lái tôi lấy từ đất nước xinh đẹp. 1 triệu đô một chiếc. Lâm Chính đi qua, chạm vào hệ thống. Trong không gian lập tức xuất hiện một cái máy bay ném bom không người lái giống hệt nhau. Sau đó, Lâm Chính lại sờ hết tất cả các khẩu súng. Chú Tần, vậy tôi đi trước đây. Sau này nếu có vũ khí mới nhớ nói cho tôi biết. Giá không thay đổi. Được rồi, nhất định sẽ nói cho cậu biết. Vấn đề vũ khí cũng đã được giải quyết. Vậy thì còn một thứ nữa. Chào anh. Sao anh lại ở đây? Kiếp trước người phụ này cũng tham gia phân thạch chính mình. Hơn nữa bản thân cũng đã sớm bị cô ta lừa bán nhà rồi. Bán được bao nhiêu tiền? 3 triệu. Lâm Chính, có phải đầu óc anh có vấn đề không? Căn nhà của anh trị giá ít nhất 5 triệu. Anh bán 3 triệu, có liên quan gì đến cô không? Sao không sao? Anh nghĩ tôi thích anh ở điểm nào? Tôi chỉ thấy anh có một căn nhà. Nếu không tôi sẽ hẹn hò với anh sao? Nếu anh muốn cưới tôi, sẽ phải trả 3 triệu đô. Nếu không chúng ta chia tay đi. Đồ ngốc thật đáng sợ. Giá cô dâu 3 triệu, thật coi mình là tiền nữ. Quên đi, không thèm so đo với cô đào vàng hôi hám này. Đi lấy thuốc trước đã, ngay tận thế làm sao có thể thiếu thuốc. Lâm Chính sờ hết thuốc một lần. Đã sao chép một bản sao vào không gian hệ thống. Người thật có vấn đề gì không? Mỗi loại thuốc đều phải sờ một chút. Sau đó chạy đến công ty nhà an toàn. Chào ngài, tên tôi là Ngô Nguyên Sơn. Xin hỏi anh có muốn xây nhà an toàn không? Tôi muốn xây một cái dài hơn 100 mét. Nhà an toàn rộng hơn 20 mét. Cần bao nhiêu? Nhà an toàn cỡ này cũng chưa ai từng xây. Ước tính thận trọng 1,5 tỷ. Tôi sẽ cho anh 2 tỷ. Yêu cầu là nhất định phải hoàn thành trong vòng 20 ngày. Ngoài ra còn có một số yêu cầu thiết kế. Tôi chấp nhận thử thách này. Nhưng bởi vì việc mua vật liệu trước đó đòi hỏi rất nhiều chi phí, anh phải trả tiền đặt cọc 1 tỷ trước, không thành vấn đề. Quá sảng khoái phải không? 1 tỷ không chút do dự. Dễ dàng như tiêu hàng chục đô la. Chàng trai trẻ này giàu cỡ nào? Anh ơi, yêu cầu thiết kế của anh là gì? Anh có thể nói trước, đến lúc đó tôi sẽ tính đến nó ở chỗ thiết kế. Có lợi cho việc thực hiện sau này. Rồi, Lâm Chính đã mô tả cụ thể cho hắn về phòng an toàn của mình. Toàn bộ ngôi nhà, yêu cầu thiết kế, nói chung là phải sắp xếp hiện tại. Đây là nhà an toàn đâu?
Đây rõ ràng là một lò mổ. Lâm Chính đi trên vỉa hè, nghĩ xem còn cần dự trữ vật tư gì nữa. Có vẻ như tất cả các nơi nên được tích trữ. Chúc mừng Tô chủ, sao chép thành công 10.000 sản phẩm của các loại khác nhau, thưởng chức năng giám sát toàn cầu. Chức năng này, bạn có thể xem hình ảnh của bất kỳ nơi nào trên thế giới, còn có thể lưu lại, gửi trực tiếp đến điện thoại của Tô chủ. Cái này tương đương với mở mắt trời. Yêu cầu máy chủ nhập địa điểm được chỉ định hoặc chọn mở ngẫu nhiên. Cũng không có gì đặc biệt muốn xem. Vậy thì ngẫu nhiên đi. À, đây là những gì bạn muốn xem phải không? Cái gì là ngẫu nhiên? Còn 20 ngày nữa là đến ngày tận thế. Trên người còn khoảng 1 tỷ. Đột nhiên điện thoại của Lâm Chính đổ chuông. Ông chủ Phương gọi đến. Ông chủ Lâm, anh còn xe sang và đồ trang sức bằng vàng không? Có bao nhiêu tùy thích? Tôi muốn 2 tỷ. Lát nữa giao dịch. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Chính bị điện thoại đánh thức. Lâm Chính, không phải anh bán nhà cho tôi sao? Sao lại bán lại cho người khác rồi? Xin lỗi bác. Tôi quên mất. Hôm nay anh họ kết hôn. Bây giờ có một nhóm người nên ra khỏi nhà. Muốn đuổi chúng tôi ra ngoài. Bên kia còn lấy sổ phòng ra. Người ta có phòng. Nhà đó đương nhiên là của người ta rồi. Các người mau đi đi là được rồi. Còn 1 triệu của tôi thì sao? Trả lại đi. Xin lỗi bác. Tôi đang đi nghỉ ở Hawaii. Có chuyện gì đợi tôi về trước. Cậu đi nghỉ à? Quay lại đây đi. Nếu không làm gãy chân cậu. Lấy tiền của lão tử và vui vẻ bên ngoài. Chết tiệt thật. Này, nói chuyện chú. Tôi không nghe thấy. Tín hiệu này của tôi không tốt thì cúp máy trước. Mà Lâm Đại Đức bên này, một vài người đàn ông mặc VC đang lái xe, đang đuổi hai vợ chồng họ. Đây là một sự hiểu lầm. Hôm nay con trai tôi kết hôn. Anh xem có thể giúp được không? Ngày mai tôi sẽ dọn phòng, trả lại cho anh. Con trai ông kết hôn không phải việc của tôi. Mau cút đi. Nếu không tôi sẽ đánh ông, cái đồ già. Lâm Chính cho anh về. Xem tôi giết anh thế nào. Ngày mai là ngày tận thế. Hầu như không có dấu hiệu trên toàn thế giới. Dịch xuất hiện số lượng lớn. Dẫn đầu, sự nhanh nhẹn và sức mạnh của cơ thể không có lợi cho người bình thường. Nhưng có một điều họ hầu như không mệt mỏi. Hầu hết mọi người không thể thoát khỏi bọn chúng. Trở thành thức ăn của họ. Vừa về, đồng nghiệp Giang nhận được điện thoại từ Ngô Nguyên Sơn. Là để anh ta đi kiểm tra chấp nhận. Đến đó xem, không nhịn được trước mắt sáng lên. Trong nhà kho đổ nát. Đó là một vỏ kim loại màu xanh. Ngoài ra còn có lưới điện. Có vẻ như công nghệ đầy đủ. Đây đều là những tấm hợp kim dày hàng chục cm, được xây dựng. Ngay cả tên lửa cũng không bắn được. Ông Lâm, ông xem nó được xây dựng như thế nào? Không hổ thẹn là xây nhà an toàn cho người giàu nhất nước. Tôi rất hài lòng, ông Lâm quá khen rồi. Nhưng nó có một lỗ hổng chớt người. Rất có thể 20 ngày này tôi làm việc suốt ngày đêm. Tôi cũng hỏi các chuyên gia hàng đầu thế giới. Như vậy có thể còn có khiếm khuyết. Người quen thuộc nhất với ngôi nhà an toàn này phải là cậu. Nếu anh muốn đột nhập vào ngôi nhà này, chắc cũng dễ thôi. Chúng tôi có đạo đức nghề nghiệp. Hoàn thành việc này, tôi sẽ cầm tiền và ra nước ngoài sống ẩn dật. Biến mất. Miễn là anh còn sống, nhưng mọi thứ đều có thể. Chỉ có rớt anh thôi tôi mới yên tâm. Mối đe dọa cuối cùng cũng bị loại bỏ. Ngay lúc này, Lâm Đại Đức gọi điện thoại. Xúc sinh. Mày đã trở lại chưa? Tao ra lệnh cho mày đến nhà tao. Hôm nay mày phải cho tao một câu trả lời. Được rồi, tôi sẽ tới ngay. Vừa vào nhà, gia đình Lâm Đại không nói một lời. Bầu không khí sắp xảy ra. Lâm Chính, đồ vô nhân tính. Con là chúng tôi nuôi cậu nhiều năm như vậy. Bán nhà cho chúng tôi. Tay lại đi bán cho người khác. Nếu như cậu không đưa cho chúng tôi sẽ cắt đứt quan hệ với bạn. Ông không nghĩ tôi cần mối quan hệ này của ông đâu nhỉ? Lâm Phi, em họ của Lâm Chính thấy vậy thì phải tiến lên đánh. Lâm Chính. Ép em. Bình thường dẫm chết một con kiến cũng khó. Tại sao bây giờ lại vứt bỏ tôi như một con cóc? Lớn rồi phải không? Còn đánh anh họ mày nữa. Mày đi đánh bọn cướp nhà chúng tao đi. Lâm Chính, mày định làm gì đây? Bồi thường tiền đi, còn có thể làm gì nữa? 1 triệu đô la mà ông đã cho tôi sẽ cho ông thêm 2 triệu nữa. Cái này cũng được rồi, tất cả đều là gia đình. Tiền gì không có tiền, chưa ăn cơm à? Tối nay ở lại ăn cơm đi. Tôi tin anh mới lạ. Anh rất tồi tệ. Lâm Chính đem minh chứng chuyển tiền đi lấy ra cho hắn xem. Người nhận tiền chính là Lâm Đại Đức. Số tiền chuyển tiền 3 triệu. Dưới giường có một miếng thịt xông khói. Lấy ra ăn đi. Hôm nay tôi muốn uống một ly với cháu trai của tôi. Ăn cơm thì không cần nữa. Cho tôi tất cả đồ ăn thức uống của nhà ông. Tôi lười đi mua rồi. Tất cả đều là gia đình. Nhìn xem trong nhà có gì thì lấy hết đi. Cuối cùng Lâm Chính đem tất cả đồ tiếp tế của gia đình đại đội đã lấy đi hết rồi. Và chuyển khoản của anh ta là một chuyển khoản chậm trễ. Lâm Chính đi trên đường, đột nhiên cảm thấy gió giật. Một mùi lạ và quen thuộc xuất hiện trong không khí.
Là sương mù này rất mỏng, nồng độ chỉ có thể dụ người ta biến thành mặt xanh, xa xôi. Lâm Chính hình như nhìn thấy một người ngồi trên mặt đất, hình như đang loay hoay cái gì đó. Tận thế có sớm không? Cảnh sát đến ngay sau đó. Mặt xanh đã bị bắn, không ai để ý. Khi mặt xanh bị bắn, màn hình xanh bắn tung tóe, bay vào miệng người xem và cảnh sát. Tận thế đang đến gần hơn, quay về nhà an toàn đi. Khi hắn đi được nửa đường, bỗng thấy một ông già ngã xuống đất. Nhưng còn có một người đàn ông nhẹ nhàng bước tới và đỡ ông già lên. Ông già nắm lấy vai chàng trai trẻ. Thanh niên bị cắn chưa đầy 1 phút, đứng lên trong một tư thế cực kỳ thông minh. Mặt chuyển sang màu xanh lá cây. Giây tiếp theo, anh ta lao vào đám đông, cắn khi thấy người. Đột nhiên Lâm Chính đi bộ. Một cô gái mặt xanh nhảy ra từ bụi cây bên cạnh. Nhìn thấy Lâm Chính còn như chó cái đã phát tình, rồi xông lên. Lâm Chính lập tức rút gậy ra khỏi không gian hệ thống. Đối với mặt xanh của phụ nữ là một cây gậy được đặt trực tiếp trên đầu hắn. Nữ mặt xanh ngay lập tức ngã về phía sau. Cô ấy mặc váy trùm đầu, vẫn đang ngã về phía rừng. Sao thế? Mắt bẩn rồi. Sau đó hắn lại lấy ra một khẩu súng lục từ không gian hệ thống, nắm trong tay. Những người cố gắng tiếp cận khuôn hắn đều bị hắn bắn vào đầu. Hắn nhìn quanh, nhìn thấy cách đó không xa một đám thây ma vây quanh nhau, giống như đang tấn công một con vật nào đó. Giây tiếp theo, một con chó được bay lên, đập một khuôn mặt màu xanh lá cây vào cơ thể và cắn điên cuồng, đấm một cái và kéo đầu mặt xanh xuống. Biến thể toàn cầu, không chỉ con người, một số động vật, thực phẩm và thậm chí cả đồ vật đều bị đột biến. Con lông vàng kia liền chạy đến một mặt xanh khác, vuốt chân lên bụng mặt xanh, lập tức vẽ một cái miệng đầy máu. Nhưng xác sống đó không mất khả năng hành động, đấu tranh để đứng dậy. Con chó được cắn vào đầu mặt xanh, sau đó mạnh mẽ kéo xuống. Con chó đực này ngay lập tức phát hiện ra điểm yếu của họ, tấn công vào đầu họ. Đây là một cái trong bạn không có bắt đầu tạo ra lỗ hổng trí tuệ. Dần dần, thể lực của hắn không còn nhiều, nhưng vẫn kiên trì không muốn ngã xuống. Hàng chục xác sống dừng lại một lúc, sau đó cùng lúc nhảy lên con chó đực. Nhìn thấy chó đực sắp bị rớt, hắn bắn 9 phát trong 1 giây. 9 tên mặt xanh ngã xuống đất. Nhìn gì? Mau tới giúp đi. Chó đực lập tức cảm giác được khôi phục sức lực. Một người một chó, nhanh chóng giải quyết tất cả mặt xanh. Chó đực tốt lắm. Con chó đực sủa 2 tiếng, dường như là đang đáp lại Lâm Chính. Tôi biết bạn hiểu. Một chai bia nữa thì sao? Sau đó Lâm Chính lấy ra 2 chai bia từ không gian hệ thống. Sau khi uống, Lâm Chính liền mang theo chó đực trở về nhà an toàn. Cuối cùng mắng lòng người nhất định là đáng sợ nhất. Động vật đôi khi hiểu lòng người hơn con người. Sau đó một người một con chó trở về nhà an toàn. Lâm Chính hình như đột nhiên nhớ chuyện gì khẩn cấp. Ngay lập tức, Lâm Chính lập tức mở màn hình toàn cầu. Tất cả các quốc gia trong Blue Sita đều bùng nổ khủng hoảng thây ma. Đúng rồi, xem nhà bác bây giờ thế nào rồi. Họ thật may mắn, cả nhà không ra ngoài, không ai bị rớt. Bây giờ tất cả đều trốn trong một phòng. Tất cả đều nhìn chằm chằm vào mắt nhỏ. Không phải việc của tôi. Tất cả những gì tôi phải làm bây giờ là tận hưởng cuộc sống. Sau đó Lâm Chính lấy ra một ly rượu vang 82 tuổi. Ngoài ra còn có một cái chân bò nướng đặt ở trước mặt. Ăn đi. Và bên ngoài ngôi nhà an toàn, một người đang chạy như điên. Phía sau là đám mặt xanh đang đuổi theo hắn. Đột nhiên bàn chân anh ta trượt, mặt xanh phía sau lập tức xông lên. Tắm axit cho các anh. Giây tiếp theo, trên tường phun ra một dải nước axit sulfuric. Vô số thây ma bị axit sulfuric phun vào. Khói trắng bốc ra khi ăn, cũng phát ra âm thanh bị ăn mòn. Lúc này điện thoại đổ chuông, nhặt lên xem, là bạn gái của Lâm Chính, Lý Mộng Giao. Em sợ quá. Hãy đến cứu em. Em đang ở đâu? Em đang ở nhà một người bạn. Mau đến cứu em đi. Lâm Chính mỉm cười, gọi vô bằng màn hình toàn cầu ngay lập tức. Hình ảnh nhà quản lý. Nơi này Mộng Giao để mình đi cứu cô ta. Thực ra là để bản thân làm mồi nhử. Dẫn họ đi. Mặt xanh không cho họ thời gian để chạy trốn. Không sao chứ? Em cho anh một địa chỉ, anh sẽ đến cứu em ngay. Em sợ quá. Nhanh lên. Em đang ở số 601 Country Garden. Nhanh lên nào. Anh sẽ tới ngay. Em chờ anh, đừng chạy lung tung. Xong rồi, tôi nói mà, con chó trung thành Lâm Chính này sẽ đến. Nhìn cái vẻ vội vàng của anh ta kìa. Chờ con chó Lâm Chính đến, mặt xanh ngoài cửa sẽ bị hắn hấp dẫn. Chúng ta nhân máy bay chạy đến 602. Hàng hóa tôi thường tích trữ đều ở đó, để sau này chúng ta không phải đói nữa. Quản lý Vương, anh thật tốt bụng. Hay không đến nữa? Không vấn đề gì. Dù sao con chó liếm đó cũng không đến nhanh như vậy được. Một lúc sau, Lâm Chính điện thoại di động chuông lại vang lên. Lâm Chính, mấy tiếng rồi, sao anh không đến? Tôi nhớ nhà anh cách Country Garden. Tôi đã nửa giờ nữa là đến rồi. Xin lỗi, vừa mới chơi game quên rồi.
Nếu không có ngủ ở nhà bạn của cô một chút, ngày mai tôi lại đến cứu cô được không? Mấy giờ rồi? Anh vẫn đang chơi game. Anh có vấn đề gì không? Đúng rồi, cô nói đúng. Làm thế nào tôi có thể chơi trò chơi? Bữa tối của tôi hình như đã xong. Đến giờ ăn tối rồi. Sau đó Lâm Chính chụp ảnh camera. Bữa tối của mình là lẩu. Đã một đêm không ăn cơm, Lý Mộng Giao nhìn nước miếng chảy ra, thêm vào đó lại chiếm hàng chục lần với quản lý Vương. Đã sớm đói rồi, trước ngực dán sau lưng rồi. Lâm Chính, anh đang ăn lẩu một mình. Có biết là tôi sắp chót đói không? Anh thấy tôi thế này, anh ăn được không? Xin lỗi, tôi không tính đến cảm xúc của cô. Vậy tôi cúp điện thoại rồi mới ăn nhé. Tạm biệt. 3 ngày không ăn gì Lý Mộng Giao và Vương quản lý lúc này hai mắt đỏ lên, sắc mặt trắng bệch. Phía sau Lý Mộng Giao lại nhiều lần gọi điện thoại cho Lâm Chính, nhưng Lâm Chính mỗi lần đều chụp ảnh anh ta ăn gì. Ngay cả những con chó của anh ta cũng là những con cá lớn và thịt lớn. Mộng Giao, tôi nhớ nhà kho của căn phòng này. Tôi có một ít bánh quy, nếu không cô đi tìm. 2 ngày nay bị nổ thật sự không đi được nữa. Sao anh không nói sớm? Chúng ta đang đói. Không phải tôi mới nhớ ra sao? Được, tôi đi xem. Quản lý Vương thấy, lập tức cầm lấy chai bia đi theo. Ngay khi anh ta sắp đập xuống, Lý Mộng Giao lóe lên bên cạnh. Anh bảo vệ tôi, không phải lúc nào anh cũng tính toán tôi sao? Lý Mộng Giao ném cờ lê trong tay vào đầu hắn. Quản lý Vương bị đập ngất xỉu. 10 mấy phút sau, Lý Mộng Giao lấy ra một đĩa thịt lợn nướng. Lâm Chính đều trách ngươi, nếu ngươi tới cứu ta, tôi sẽ không kết thúc bằng việc ăn thịt heo. Tất cả là do anh gây ra. Tôi muốn trả thù. Mà Lâm Chính bên này đang nhìn màn hình. Bên ngoài ngôi nhà an toàn, có một nhóm người cầm súng, lén lút nhìn vào ngôi nhà an toàn. Là đây sao? Người đàn ông mặc đồ giản dị, có chút giống với Ngô Nguyên Sơn. Phải, đó là những gì anh trai tôi nói với tôi. Có một người siêu giàu, xây một ngôi nhà an toàn trong thành phố của chúng tôi. Hắn đã cho tôi tất cả dữ liệu từ ngôi nhà an toàn. Muốn tôi bắt cóc người giàu đó. Không ngờ vẫn chưa kịp thực hiện. Mặt xanh đang đến, Ngô ca bây giờ cũng không muộn. Chắc có rất nhiều đồ dùng trong ngôi nhà an toàn này. Một khi chúng ta chiếm được nơi này, không còn sợ mặt xanh nữa. Người này chính là em trai của Ngô Nguyên Sơn, Ngô Viễn Hoài. Hai anh em này là một ngôi nhà an toàn, sau đó dữ liệu cho người khác, lại để người khác đi hạn chót. Người giàu xây nhà an toàn, kiếm 2 phần tiền. Thật là một phù thủy kinh doanh, kéo một người phụ nữ ra. Giây tiếp theo, người phụ nữ trẻ sợ hãi bị kéo ra. Rõ ràng là người phụ nữ này đã bị họ trà đạp. Vết sẹo trên cơ thể, trên mặt còn có dấu tay rõ ràng nhìn thấy được. Đây là ngày tận thế, chạy thẳng qua con đường này. Đừng dừng lại, nghe không? Không chạy thì bắn cô gái liều mạng. Không có cách nào, chỉ có thể chạy. Mặc dù chân đã mài ra máu rồi, vẫn liều mạng chạy về phía trước. Quên đi, tôi sẽ tiễn cô một đoạn. Rồi anh ta lấy ra một khẩu súng bắn tỉa, nhắm mục tiêu cô gái từ miệng phun. Sau tiếng súng, cô gái ngã xuống. Phía sau mặt xanh điên cuồng xông lên. Hắn không cần phải chạy trốn nữa, không còn sợ hãi nữa. Nắm mắt đau người thấy cô gái hấp dẫn Thema đi rồi. Rồi từ từ đi về phía ngôi nhà an toàn. Họ dựa vào tường của ngôi nhà an toàn. Sau đó Ngô Viễn Hoài lấy ra một cái điện thoại di động. Chỉ thấy anh ta thao tác nhanh trên màn hình. Một lúc sau, một cái bẫy được chôn trong khoảng trống bên phải của họ. Excision Fusic 5, tất cả đều được kích hoạt ngay lập tức. Tất cả bẫy đã hết. Cửa ở đằng kia. Đi thôi. Lâm Chính ở trong ngôi nhà an toàn theo dõi hành động của họ. Khóe miệng mỉm cười. Hắn lập tức lấy ra mũi tên độc dự phòng từ không gian hệ thống. Excision Fusic được nạp lại vào bẫy. Lúc này, Ngô Viễn Hoài và những người khác đang đi ở cổng phun. Trong phạn 6, nhấn nút khởi chạy. Vòi phun ở bên cạnh bắn ra nồng độ Excision Fusic cao. Ngô Viễn Hoài mắt kỵ sĩ nhanh lên, ngay lập tức trốn sau tay sai. Nồng độ Excision Fusic cao đã được phun lên người của anh ta. Khói trắng bốc ra ngay lập tức. Ngô ca, chuyện gì vậy? Hắn lại mở điện thoại, tìm thấy chiếc nhẫn độc đã cạn kiệt. Xăng và nhiều tính chất khác lại được lấp đầy đầy. Hàng này còn hàng dự phòng. Ngô Viễn Hoài lại tiến hành thao tác tương tự, tiêu thụ hết những gì trong bẫy. Có bài học lần trước, hắn lần này cũng không lập tức mang theo thủ hạ xông qua, mà lại nhìn điện thoại. Một lúc sau, tìm thấy những thứ trong bẫy lại được lấp đầy. Quả nhiên còn có dự phòng. Chờ tôi vào, xem ta từ từ tra tấn ngươi như thế nào. Lần này khoảng 5 phút trôi qua, Ngô Viễn Hoài oán hận nhìn chằm chằm vào điện thoại, tìm thấy những gì trong bẫy không được bổ sung lại. Lần này không có vấn đề gì, đi thôi. Nhóm mặt xanh vốn bị dẫn ra ngoài, từ từ trở về rồi, kéo thêm một cái nữa ra. Rồi một cô gái khác bị kéo ra. Quần áo và khuôn mặt của cô ấy đều là dấu vết đã được xác thực. Chạy đi. Các người đánh tôi đi. Tôi sẽ không giúp các người thu hút mặt xanh. Tôi sẽ cho cô một cơ hội cuối cùng, nếu không tôi sẽ lột da của cô. Sau đó rắc đầy muối nuốt một chút rồi ném cho mặt xanh.
Cô gái cắn răng chạy ra ngoài. Không chạy được bao lâu, quả nhiên thu hút sự chú ý của Mặt Xanh. Một nhóm lớn Mặt Xanh la hét đuổi theo hắn. Đi thôi. Anh đi phía trước. Bên cạnh Lông Xanh do dự một hồi. Bên này tôi không còn vấn đề gì nữa. Cậu còn sợ cái gì? Nếu không có vấn đề gì, tại sao anh không đi phía trước? Hành sáu của anh ta với nhau, chỉ có thể cẩn thận đi lên phía trước. Sợ hãi đi được nửa đường, thấy mình vẫn bình an vô sự. Ngô ca thật sự không còn vấn đề gì nữa. Nhanh nào. Ngô Viễn Hoài lần nữa cẩn thận nhìn điện thoại di động. Bẫy trong ngôi nhà an toàn vẫn còn trống. Hắn vừa mới buông lòng, đưa người của mình tới ngôi nhà an toàn. Khi mọi người đến gần, Lâm Chính nhanh chóng bổ sung xăng sân phết. Phía trước vẫn chưa bổ sung, là bởi vì hắn cố ý làm theo ý tưởng của Ngô Viễn Hoài. Hãy để nó thư giãn cảnh giác. Nhấn nút. Lập tức vô số mũi tên độc bắn ra từ miệng phun. Ngô Viễn Hoài và những người khác đả kích nhưng đã né tránh qua tập, ngã xuống với mấy mũi tên trong người nhưng không chết ngay lập tức. Cái bẫy của ngôi nhà an toàn này tối đa chỉ dùng 2 phần dự phòng. Tại sao lần thứ tư cái bẫy vẫn có thể khởi động? Lúc này Lâm Chính từ phòng an toàn đi ra, nhìn những người ngã trên mặt đất. Cậu là em trai của Ngô Nguyên Sơn. Dữ liệu của ngôi nhà an toàn này là anh ta đưa cho cậu. Cũng may lúc đó đã rớt anh ta. Thằng này hư, phải giả vờ chuyên nghiệp trước mặt tôi. Ngô Viễn Hoài mới biết anh trai của mình vì người trước mắt này. Hắn muốn đứng dậy, nhưng toàn thân đầy mũi tên độc. Dù anh ấy có cố gắng thế nào cũng không làm được. Bây giờ cậu xuống dưới với anh trai đi. Bắn súng là một phát súng, trực tiếp đưa anh ta về phương Tây. Trên mặt đất còn có 2 cô gái của lữ đoàn rời núi, cũng trúng mấy lần. Xin hãy cứu chúng tôi. Ngôn ngữ của họ tràn đầy hy vọng. Lâm Chính cũng biết đây là 2 cô gái vô tội, nhưng trong thời kỳ khó khăn này, nếu không có khả năng sống sót, đó là sự tra tấn. Để tôi cho các bạn đi nhờ, thế giới này không dành cho các bạn. Sau khi nghĩ, con gái không có gì đau khổ. Sau khi làm tất cả những điều này, hãy trở về ngôi nhà an toàn. Mở điện thoại, muốn xem chính thức có phát hành tin tức gì không, hoặc các biện pháp đối phó. Công dân, chúng tôi đã thiết lập một khu cách ly ở ngoại ô phía Tây của thành phố. Ở đây hoàn toàn an toàn, do thiếu nhân lực. Xin lỗi, chúng tôi không thể cử đội cứu hộ đến hộ tống các bạn. Nhưng ngay khi các bạn đến khu vực cách ly, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ sự an toàn của các bạn. Cổng khu vực cách ly, nó sẽ mở cửa từ 12 giờ chưa đến 1 giờ chiều ngày mai. Vì sự an toàn của khu vực cách ly, chỉ mở lần này, nhấn mạnh chỉ mở một lần. Xin các công dân hãy nắm lấy cơ hội. Chính thức nhanh như vậy, khu cách ly đã được thiết lập ở ngoại ô phía Tây. Quản trị mở chức năng giám sát. Hình ảnh trước mặt họ chuyển sang đồng thời. Ở vùng ngoại ô phía Tây có khu vực cách ly nào? Một mảnh đổ nát. Thỉnh thoảng còn có thể nhìn thấy mấy kẻ mặt xanh. Tại sao chính quyền lại lừa dối công dân? Anh ấy lại đặt màn hình camera giám sát. Chuyển sang hình ảnh của đồng nghiệp thị trưởng Giang Đồng. Nếu họ không tin thì sao? Không phải trong tình huống vô cùng tuyệt vọng này, chúng tôi đã cho họ một cơ hội sống. Cho dù chỉ có 1% khả năng, họ cũng vậy. Thị trưởng nói đúng. Những người này không có đầu óc. Tham sống sợ chết, thiển cận. Chỉ dựa vào họ, không thể nào biết được kế hoạch của ngài thị trưởng. Khi một số lượng lớn công dân đổ về vùng ngoại ô phía Tây, chúng ta sẽ lái xe nhanh từ vùng ngoại ô phía Đông. Nhóm này ăn đầy bụng béo. Thời đại hưng thịnh tham lam hưởng thụ. Trong thời kỳ khó khăn, không ngại dùng tên của người dân. Khi chính mình muốn xông ra khỏi lãnh thổ, giữa chúng có ích gì? Ngay lúc này, điện thoại của Lâm Chính rung lên điên cuồng. Hắn cầm lên xem, là thông tin nhóm chủ sở hữu của khu vực trước đây sống. Cái quái gì vậy? Tại sao lại xuất hiện nhiều chấm xanh như vậy? Liệu quốc gia nào đã đưa virus vào chúng ta? Tôi nghĩ đó là bọn giàu có. Giống như cuộc khủng hoảng Thịnh Hoa. Tôi đã không ăn trong 2 ngày. Bây giờ tôi đã nhìn thấy sao vàng trong mắt đó rồi. Tôi cũng vậy. Mặt xanh đến quá đột ngột, không có thời gian để tích trữ thức ăn. Ngay lúc này, bà lý của ủy ban khu phố đột nhiên xuất hiện, nói về cư dân. Đây là thời điểm đặc biệt, chúng ta nên đoàn kết. Nhà ai có vật tư thì chủ động giao. Sau đó, ủy ban khu phố sẽ phân phối bình đẳng cho mọi người. Chúng ta chỉ cần vượt qua ngày hôm nay, ngày mai có thể đến khu cách ly. Tôi đồng ý với phương pháp này của bà Lý. Bây giờ thêm một người thì thêm một sức mạnh. Hy vọng những người có vật tư lúc này đừng ích kỷ như vậy. Lúc này con trai bà Mã nói một câu. Tôi nhớ có một người đàn ông ở tầng 6601, hình như là Lâm Chính. Nhà anh ấy thường hầm rất nhiều mì gói. Các người đều đi ăn cất đi, còn muốn ăn mì gói nữa. Sau đó Lâm Chính lấy một miếng bít tết ra khỏi hệ thống, lấy ra một chai rượu vang đỏ 82 tuổi. Điện thoại mở video, tôi đã ghi lại bức tranh này. Ai nói nhà tôi có mì gói? Nhà tôi căn bản không có mì gói, chỉ có bít tết và rượu vang đỏ. Không tin các bạn xem, hiện tại 601. Có một số tên xã hội đen đang tụ tập lại với nhau. Đại ca thì sao? Chúng tôi đã không ăn trong 2 ngày. Tiếp tục như thế này, tất cả chúng ta sẽ chết đói ở đây. Không phải tòa nhà này có nhiều người ở sao?
Thật sự không được, bắt 2 cái để thử. Đại ca, tôi nghĩ cũng không phải là không được. Bây giờ mặt xanh đang hoành hành, cho dù thiếu vài người, chính thức cũng lấy chúng tôi không có cách nào. Chính thức cũng không biết trốn ở đâu nữa. Cậu ra ngoài xem trong hành lang còn mặt xanh không? Tiểu đệ đội mũ ra cửa đi một vòng sau. Đại ca, trong hành lang không còn mặt xanh nữa. Các anh em đi. Bắt 2 cái để mở thịt. Chờ một chút đại ca, hình như có động tĩnh. Ngươi có thấy rõ không? Nhìn rõ rồi, đại ca, một nhóm người đang tiến về phía chúng tôi. Lạ thật. Thức ăn tự tìm đến cửa. Dưới sự dẫn dắt của bà Lý, một nhóm chúng cầm gậy, mạnh mẽ chạy về phía 601. Trong đó hiển nhiên có bóng dáng của gia đình Lâm Đại Đức, cũng có hình bóng bà Mã. Hắn là người muốn Lâm Chính nhất. Lâm Chính ở trước màn hình, nhìn đám người giận dữ này. Nếu không phải tự mình thức tỉnh, hệ thống coi như sống lại một đời, vẫn phải đánh vào tay những người này. Trò chơi chó cắn chó sắp bắt đầu rồi. Boom! Cửa phòng 601 bị đá ra, linh hoạt chờ đợi mọi người vào gần như rồi. Họ lập tức chặn cửa và chĩa súng vào họ. Các người là ai? Sao lại nhận được giấy phép ở đây? Bà già này, ăn đi. Ném nó xuống. Mặt xanh, các người không thể làm thế với tôi. Tôi là chủ tịch ủy ban khu phố, giám đốc khu phố, Ba Đô à. Cho dù là giám đốc văn phòng chính thức, trước mặt tôi là một con chó. Mày là cái quái gì vậy? Nhanh lên, cứu tôi. Nếu không ngày mai sẽ không đưa các bạn đến khu cách ly. Chờ đã, bà đang nói về khu vực cách ly nào? Nếu ông hứa không giết tôi sẽ nói với ông. Lao tử đi bẻ gãy 2 tay của hắn. Những người khác thấy Lý Hổ và những người khác hung ác như vậy, tất cả đều trắng bệch. Đặc biệt là gia đình Lâm Đại và bà Mã. Ruột đều hối hận. Nhất định phải đến đây. Giờ ổn rồi, không về được. Vẫn không nói sao? Kết quả còn chưa đột nhiên đứng lên nói. Tôi biết khu cách ly. Đây là khu vực an ninh chính thức được thành lập ở ngoại ô phía tây thành phố. Nó sẽ mở cửa từ 12 giờ đến 1 giờ trưa ngày mai. Chỉ cần vào khu vực cách ly trong thời gian này, sẽ được bảo vệ chính thức. Các anh em, hôm nay chúng ta sẽ có một bữa ăn đầy đủ. Ngày mai sẽ đến khu cách ly. Anh Tam Mao à, anh đã biết khu cách ly là gì rồi. Có thể thả tôi không? Không phải bà nói với tôi. Vậy bà đi đi. Bà già, đại ca. Tôi đi được chưa? Lý Hồ không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn hắn. Cảm ơn anh Tam Mao. Lâm Đại Đức hy vọng Lưu Hải Mai cũng đưa hắn đi, nhưng Lưu Hải Mai coi như không nhìn thấy. Đi ra ngoài. Tôi để cho bà đi chưa? Đồ đàn bà thôi, đại ca. Không phải tôi đã nói cho anh biết khu vực cách ly là gì sao? Tôi đã hỏi bà chưa? Ném luôn cả cô gái thối tha này cho tôi. Lâm Chính nhìn vào màn hình. Thư giãn uống nước đá. Muốn nhàn nhã bao nhiêu thì nhàn nhã bấy nhiêu. Đột nhiên hệ thống nhắc nhở. Phát hiện đồng nghiệp xuất hiện vật phẩm đột biến đầu tiên. Sức mạnh bạo lực xếp hạng 15. Làm theo hướng dẫn của hệ thống, Lâm Chính đến địa điểm vật phẩm biến dị. Sau đó, con chó được chạy nhanh về phía trước, hình như tìm thấy gì đó. Lát nữa, nó lại kéo một cái toàn thân cơ bắp to lớn mặt xanh, bước ra khỏi bóng tối. Con chó đực này bận quá. Con chó đực ném khuôn mặt to lớn màu xanh lá cây bên cạnh Lâm Chính, hình như đang chờ lời khen. Lâm Chính tiến lên nhìn khuôn mặt xanh to lớn kia. Có vẻ như những khuôn mặt xanh này đã bắt đầu tiến hóa rồi. Sau này sẽ càng ngày càng khó đối phó. Đột nhiên một thanh kiếm sắc bén bắn ra từ bóng tối. Lâm Chính hơi nghiêng người né tránh thanh kiếm sắc bén của cây. Chó đực mạnh hơn, trực tiếp một cái nhào xuống đất thanh kiếm sắc bén cành cây. Hắn cười tê tét, có người sống ở đây không? Giây tiếp theo, một vài khuôn mặt xanh cầm cung tên từ trong bóng tối đi ra. Vừa đi còn đối mặt với Lâm Chính và chó đực bắn tên. Xem ra mấy thân thể mặt xanh này đã nhớ lại ký ức trước khi chết, nhưng mức độ tấn công này đối với Lâm Chính tăng cường đơn giản là không đủ nhìn. Chỉ thấy thân thể hắn là tung, thay đổi tư thế, linh hoạt khéo léo tránh được mũi tên bắn tới. Chó vàng nhảy lên, trực tiếp đặt một khuôn mặt màu xanh lá cây. Lúc này, những mũi tên mặt xanh khác đã nhắm vào lông vàng. Lâm Chính mắt nhanh tay, ngay cả súng cũng bắn trúng chúng. Được rồi, chó đực. Đột nhiên một mũi tên khác bắn ra từ bóng tối. Chó đực nhìn thấy, một miếng liền cắn nó. Giây tiếp theo, dần dần phát nổ với một tiếng nổ, trực tiếp làm nổ tung con chó đực 10 mấy mét, bất tỉnh. Cung nổ, Lâm Chính còn chưa kịp phản ứng lại là một mũi tên bắn ra. Có bài học của con chó. Hắn hơi nghiêng người tránh được chiếc cung này. Thây ma bắn tên hình như nhìn thấu hành động của Lâm Chính. Tiếp theo là cung tên thứ hai. Chặn đường lui của Lâm Chính, lập tức nhảy lên né tránh. Mặt xanh này thật là nhanh chính xác. Và mỗi cái, tất cả đều dự đoán chính xác hướng hành động của tôi. Mặt xanh này không chỉ có kiếm thuật cao và đã sinh sản ra trí tuệ, lập tức đối mặt với nơi súng. Bắn liên tục. Sau vài giây dần dần yên tĩnh lại.
Bắn trúng chưa? Giây tiếp theo một thanh kiếm bắn ra. Xem ra không trúng. Không phải một mũi tên, là hai cái. Hai mũi tên này trước sau gần như trùng nhau. Thủ thuật này rất hay. Mặt xanh này đã phá vỡ giới hạn. Đã đến cấp 1 chưa? Không kịp nghĩ, Lâm Chính né được mũi tên đầu tiên, nắm lấy cái thứ hai. Sau đó lập tức bị lạc vào bóng tối. Trong khoảnh khắc thanh kiếm rời tay, Lâm Chính ý niệm động, sao chép thanh kiếm trong tay 4 lần liên tiếp. Thanh kiếm ném ra ngoài lập tức hóa thành 16 thanh. Phía trước phát ra ánh sáng phản chiếu khổng lồ, bóng người đó bị chấn động bởi dư chấn của vụ nổ, đập mạnh xuống đất. Cùng với chó đực. Nổ con chó đực của tôi. Đây không phải là của báo đến sao? Lâm Chính đi lên phía trước nhìn, tưởng là mật xanh. Không ngờ là một cô gái xinh đẹp vô cùng trong sáng. Đây có phải là cung điện bùng nổ xếp hạng 15 Điều này hoàn toàn tương đương với việc bắn một của lựu đạn. Đây mới là công năng bạo lực vừa mới phát triển, nhưng sự tiến hóa của nó hoàn toàn bị bắn ra chỉ bằng một cú nhấp chuột, tương đương với sức mạnh của một tên lửa. Vãi, sức mạnh của một tên lửa. Hoàn toàn có thể một người tấn công một quốc gia. Con tàu bạo lực, nó được làm bằng chất hấp thụ tấn công. Với mức độ tiến hóa hiện tại của nó, không chỉ có thể ngưng luyện ra thanh kiếm vạn sử, Lâm Chính sờ một chút cung, lại chạm vào thanh kiếm. Giây tiếp theo, trong không gian hệ thống sẽ có thêm một cây cung nổ và một mũi tên. Cho dù cô đẹp cỡ nào, muốn đánh tôi thì cô phải chết. Ngay khi hắn định bóp cò, đột nhiên liếc nhìn người phụ nữ trước mắt này. Chờ đã, tóc đỏ. Lâm Chính lại nhìn về phía thiếu nữ, lúc này mới phát hiện có chút quen mắt, cuối cùng cũng nhớ ra là ai. Bánh bao là cô phải không? Bánh bao rõ ràng. Vụ nổ vừa rồi trực tiếp làm cô bất tỉnh. Phải làm sao? Không phải vừa tìm thấy bánh bao thì cô ta sắp bị lạnh rồi sao? Ngay khi Lâm Chính vô cùng lo lắng, đột nhiên nghe thấy tiếng chó đực ngáy. Nhìn xuống con chó đực đột biến, Lâm Chính đột nhiên có sóng não. Bánh bao có thể sử dụng các mặt hàng đột biến, bản thân cũng có tiềm năng biến dị, hấp thụ sương mù cho cô ấy. Như vậy có thể cứu cô ấy. Lâm Chính lúc này lấy một chai sương mù ra khỏi không gian hệ thống, nhưng hắn lại phạm sai lầm. Bánh bao bây giờ đang trong tình trạng hôn mê, làm thế nào để hấp thụ? Bánh bao xin lỗi, tôi chỉ có thể cho cô ăn bằng miệng. Lâm Chính liền hít một hơi sương mù, sau đó phun sương mù vào miệng cô ấy, nhanh chóng hết một chai. Này, quả nhiên có hiệu quả, vậy thì thêm một chai nữa. Sau khi cho bánh bao ăn, Lâm Chính nhìn con chó đực trên mặt đất, thật sự không chịu nổi. Lại rót cho nó một chai nước đường, hãy coi như bổ sung sức mạnh cho nó. Tao sẽ đánh mày. Bánh bao hét lên trong giấc ngủ. Lâm Chính nhìn xuống, đầy đau lòng. Tôi không biết cô đã trải qua những gì. Bánh bao, cô yên tâm, sau này tôi sẽ bảo vệ cô. Trưa ngày hôm sau, Lâm Chính canh gác một đêm trước giường bánh bao. Bánh bao chậm rãi mở mắt. Lâm Chính nhìn thấy liền cười tủm tỉm đi tới. Đồ khốn, đừng tới đây, lại đây tôi sẽ đánh anh. Tôi cứu cô không nói một lời cảm ơn, thậm chí vừa mới mở mắt đã muốn đánh tôi. Rồi Lâm Chính lấy ra một lon cốc. Bánh bao, cô có uống không? Cậu là anh Lâm Chính. Ngoại trừ tôi, ai còn biết được bí mật này giữa chúng ta? Anh Lâm Chính. Không ngờ nhiều năm như vậy, cuối cùng tôi cũng tìm được cô. Không sợ tôi là lưu manh sao? Chỉ cần là anh trai Lâm Chính. Anh có lưu manh thì sao chứ? Chúng ta ra ngoài ăn chút gì đi. Tôi đã bảo vệ cô một đêm không ăn không uống. Sau đó Lâm Chính lấy ra các loại thức ăn lớn từ không gian hệ thống, đặt từng cái một trên bàn. Bánh bao lúc này nhìn thấy đồ ăn phong phú như vậy, không thể không nhanh chóng di chuyển lên. Bánh bao tên thật là Giang Nhất Đồng, là thanh mai trúc mã của Lâm Chính. Anh Lâm Chính, ngay tận thế đã bắt đầu 6 ngày. Tôi chưa bao giờ tắm, tất cả đều có mùi vị. Nhà anh có nước không? Tôi chỉ dùng một chút là được rồi. Tầng 2 có nhà vệ sinh, có một cái bồn tắm lớn. Cô vào rửa trước đi, anh trai Lâm Chính có nước ở đây. Cô cứ tắm tùy ý. Một lúc sau, bánh bao liền rửa mặt ra ngoài. Anh Lâm Chính, tôi rửa xong rồi, anh mau đến đây ngửi xem người ta có thơm không. Nói cái gì vậy? Bánh bao, cho dù không tắm, tôi cũng nghĩ cô rất thơm. Tôi sẽ trả lại vũ khí cho cô. Lâm Chính đem bạo lực công trả lại cho Nhất Đồng. Anh ấy đã tạo một bản sao rồi, đến lúc đó muốn bao nhiêu thì có bao nhiêu, đồng thời còn cho hắn một đống kiếm. Anh Lâm Chính, sao anh có nhiều kiếm thế? Danh hiệu công mỹ này, luyện 20 thanh kiếm. Cô coi như đây là tôi thức tỉnh đi. Sau đó Lâm Chính giải thích cuộc khủng hoảng này cho cô ấy. Nó xảy ra như thế nào? Con người sẽ phát triển như thế nào? Và những thứ liên quan đến việc tu luyện dị năng thức tỉnh. Không biết sau này sẽ thức tỉnh dị năng gì. Hy vọng có thể thức tỉnh lớp phụ trợ. Như vậy tôi có thể mỗi ngày theo anh Lâm Chính, phía sau ngày đêm giúp đỡ anh rồi. Không vội phải hoàn toàn đột phá đến 1 cân mới có thể biết được. Ngay lúc này, Giang Nhất Đồng luôn nghĩ đến chuyện lớn gì. Anh Lâm Chính, đi thôi. Hôm nay là ngày khu vực cách ly mở cửa. Nếu đi muộn thì không vào được. Khu vực cách ly nào cũng là giả, là chính thức dùng các bạn làm mồi nhử để chạy trốn. Lát nữa chúng ta sẽ đến chỗ những người lãnh đạo.
Anh Lâm Chính, tôi nghe lời anh. Đột nhiên Lâm Chính hình như cảm ứng được cái gì đó. Hình như có người đến. Bên ngoài ngôi nhà an toàn. Lúc này Lý Mộng Giao nhìn ngôi nhà an toàn phía trước. Có chắc là đây không? Ngôi nhà an toàn này là tôi và Ngô Nguyên Sơn cùng nhau xây dựng. Người đã xây dựng ngôi nhà an toàn này chắc đã tích trữ rất nhiều vật tư. Vậy anh có cách nào vào được không? Thiết kế nhà an toàn này thực sự là một món súp vàng. Nhưng nó có một nhược điểm chết người. Cái này được làm bằng tấm hợp kim và hợp kim dẫn điện. Chúng ta chỉ cần bật điện cho ngôi nhà an toàn, không sợ người bên trong không ra. Được rồi. Ngày, Lý Mộng Giao bị ép ăn thịt lợn xong lại bất ngờ tin thấy cơ thể của mình được tăng cường. Con tưởng là do ăn quản lý vương gây ra. Thật ra là bởi vì thân thể của cô ta thích ứng với sương mù, đã bắt đầu tiến hóa rồi. Nhanh lên, bật điện cho tôi, đẩy người bên trong ra ngoài không? Ra ngoài thôi. Cửa nhà an toàn mở ra. Lâm Chính cùng một cái cùng chó được lập tức đi ra. Khoảnh khắc nhìn thấy Lâm Chính, Lý Mộng Giao có chút sốc, nhưng nhiều hơn là thù hận. Thì ra là anh. Lâm Chính, anh là ai? Tôi nói sao lại không cần tôi nữa? Hóa ra là kết nối với em gái trẻ đẹp. Lý Mộng Giao, nếu cô dám nói lung tung về cô ấy, tôi nhất định sẽ khiến cô sống không bằng chết. Ha Lâm Chính, anh nghĩ tôi bây giờ vẫn là tôi trước đây sao? Lý Mộng Giao vung một đấm vào bức tường bên cạnh, trực tiếp làm vỡ tường. Bánh bao, không phải lúc cô cũng muốn thử sức mạnh của mình sau khi tăng cường. Bây giờ vừa vặn đưa những người này luyện tập tay đi. Nhận được lợi ích của Lâm Chính, cô không chút do dự bắn một mũi tên vào Lý Mộng Giao. Khoảnh khắc rút cung, cô cảm thấy vô cùng nhẹ nhõm. Đây là sức mạnh sau khi tôi tăng cường sao? Một thanh kiếm gào thét về phía Lý Mộng Giao. Cô ta cảm thấy đã né tránh không được, tiện tay kéo đến một cái tiểu đệ đu ở trước người. Giây tiếp theo, thanh kiếm nổ tung, trực tiếp nổ tung em trai. Ngươi cũng là người cường hóa. Đồ đàn bà hôi hám, Giang Nhất Đồng lười để ý cô ta. Cô lại bắn ra một cung. Lý Mộng Giao nhanh chóng lóe sang một bên, mũi tên cũng ở bên cạnh hắn. Không ra đâu. Bắn cho tôi đi, bắn thẳng chó đó đi. Giang Nhất Đồng mắt đỏ nhanh tay, bắn 3 mũi tên vào tên từ tiểu đệ kia, rồi 3 mũi tên rơi xuống trước mặt họ. Vụ nổ dữ dội khiến họ rơi xuống thác nước, còn vội vàng dùng tay đánh trước mắt. Vẫn chưa đợi họ phản ứng, lại bắn liên tục mấy mũi tên. Lần này mục tiêu là cơ thể của họ. Mỗi mũi tên đều bắn chính xác vào ngực chúng. Chỉ có công trường đó luôn phản ứng lại, đem thanh kiếm rút ra khỏi ngực. Ngay lúc anh ấy rút ra, thanh kiếm trên con chuột ở công trường đột nhiên phát nổ, cánh tay bị nổ tung. Những người khác không may mắn như vậy, trực tiếp nổ tung hết rồi. Người phụ nữ thối tha đi ra ăn ta một tiếng. Lý Mộng Giao trốn ở đáy cung sau lưng lão. Vốn tưởng rằng bản thân sau khi cường hóa không ai có thể địch được, không ngờ người phụ nữ này còn mạnh hơn mình. Đừng giết tôi. Lâm Chính, Lý Mộng Giao chậm rãi từ sau lưng lão già đi ra, giả vờ như đáng thương. Anh Chính, anh còn nhớ không? Chúng ta từng vui vẻ thế nào khi ở bên nhau? Tất nhiên là vui, mỗi tháng đều phải ép khô tiền lương của tôi. Không phải sợ anh tiêu tiền bừa bãi sao? Chúng ta làm lại đi. Em thề em chỉ yêu anh một mình. Cô gái thối, đừng đến gần anh Lâm Chính nữa, nếu không tôi sẽ bắn cô. Nha đầu, tôi là vợ của anh Lâm Chính. Tôi mới là chính thất. Cô chỉ là một tình nhân thôi. Giang Nhất Đồng không nhịn được, đuổi theo Lý Mộng Giao bắn một mũi tên. May mà Lý Mộng Giao vội vàng né tránh, thanh kiếm nổ tung trên mặt hắn. Anh Chính, anh xem người phụ nữ này đến bây giờ còn muốn giết em. Anh còn chưa ra tay dạy cho cô ta một bài học. Bánh bao, đây là lỗi của cô rồi. Giang Nhất Đồng một mặt khiếp sợ nhìn về phía Lâm Chính. Người lớn như vậy cũng không bắn được. Bánh bao, kiếm pháp của cô cũng quá kém. Anh Lâm Chính, lần này tôi sẽ bắn tốt. Bánh bao tiếp theo bắn cung tên về phía Lý Mộng Giao, chặn gần như tất cả các lối thoát của hắn. Lý Mộng Giao sắc mặt thay đổi lớn, không thể trả lại. Cuối cùng trúng một mũi tên vào ngực. Giây tiếp theo, thanh kiếm trên ngực Lý Mộng Giao mở ra. Giang Nhất Đồng cảm thấy khó chịu, lại bắn kiếm về phía cô ta. Lý Mộng Giao lập tức bị nổ tung, ngay cả cặn bá cũng không còn lại. Sau đó hai người một con chó liền trở về nhà an toàn. Lâm Chính lấy ra mấy trăm viên thuốc, thức ăn cho chó đực. Hai người nhất định phải hấp thụ vừa đủ, hấp thụ nhiều thì không tốt. Giang Nhất Đồng và chó đực lặng lẽ nhìn Lâm Chính. Hàng trăm chai sương mù, vâng, thể hiện một biểu cảm khó nói. Tôi không giống các bạn, nhanh lên nào. Khoảnh khắc tiếp theo, hai người và một con chó bắt đầu hấp thụ. Nhưng Lâm Chính thì khác, hít một hơi thật nhiều chai thủy tinh. Lâm Chính mở mắt. Trong vòng 5 mét của hắn, như thể đã trở thành một phần trong nhận thức của hắn. Anh ấy có thể cảm nhận được mọi thứ trong phạm sáu này. Một hạt bụi, thậm chí thao túng hắn. Đây là tạm thời kéo dài, vật chủ thức tỉnh tuyệt đối không gian. Trong không gian, bạn là bậc thầy tuyệt đối. Bạn có thể kiểm soát bất cứ thứ gì. Nó cũng là một phần mở rộng của ý thức của bạn. Khi sức mạnh tiếp tục tăng cường,
Phạm 6 của không gian tuyệt đối và sự kiểm soát của bạn đối với nó sẽ ngày càng lớn hơn. Đột nhiên trong đầu Lâm Chính hiện ra một ý nghĩ. Hắn dẫn cô và con chó được ra ngoài nhà an toàn. Anh Lâm Chính, anh thức tỉnh dị năng gì vậy? Lát nữa cô sẽ biết. Trước tiên lấy nỏ cung tên của cô cho tôi. Giang Nhất Đồng lấy khẩu cung sau lưng xuống, đưa cho Lâm Chính. Lâm Chính lấy cung, nhắm về phía trước. Sau đó khởi động không gian tuyệt đối. Khi thanh kiếm cách rừng 5 mét, đã sao chép 6 lần. Chỉ một cây biến thành mấy chục cây, như một trận mưa kiếm bay về phía trước. Một mũi tên biến thành một đống mũi tên, tương đương với uy lực tăng lên mấy chục lần. Quyền năng của anh trai Lâm Chính cũng quá đáng sợ. Vẫn chưa đợi cô phản ứng lại, Lâm Chính đột nhiên chĩa cung tên vào cô. Anh Lâm Chính, làm gì vậy? Lâm Chính không trả lời hắn, mà là bắn ra thanh kiếm trong tay. Nhưng giây tiếp theo, khi mũi tên đó sắp bắn trúng cô, trong nháy mắt lại bay lên trên, không theo quỹ đạo trước đó. Tương tự như sao chép và kiểm soát các đối tượng. Đó có phải là sức mạnh thức tỉnh của anh không? Lâm Chính trả lại cây cung nổ cho cô, gật đầu. Tôi nghĩ anh thích hợp hơn với cây cung này. Sau đó Lâm Chính từ không gian hệ thống lấy ra một cây cung nổ giống hệt nhau. Tôi có. Đại ca, thời gian sắp đến rồi. Chúng ta đi chưa? Hầu hết cư dân của 601 lần trước đều không đến. Chỉ có một người đàn ông có da mềm và thịt mềm, trở thành món ăn của họ. Cô có một chiếc xe tải. Tôi thực sự có, nó đậu ở tầng dưới. Xin đừng đuổi tôi đại ca. Tôi sẽ đưa cháu trai tôi ra ngoài và đi cùng, được không? Nếu để nó một mình ở nhà, nó sẽ chết đói. Nếu không phải thấy bà già bà biết nấu cơm, tôi đã bỏ bà lại trên lầu rồi. Bà ép thêm một câu nữa, tôi sẽ ném bà xuống lầu ngay. Dưới sự đe dọa của Lý Hổ, cả nhóm nhanh chóng xuống xe tải, đi về phía biệt thự của Lý Hổ, mà Lâm Chính bên này đang trên đường chặn lối thoát của thị trưởng. Mau ra ngoài đi. Thị trưởng, có một kẻ ngốc đang cản đường chúng ta. Con chỉ điểm muốn gặp ngài. Đừng trì hoãn chúng tôi. Lâm Chính thấy nửa ngày không ai ra ngoài, trực tiếp lấy cây cung nổ ra, một mũi tên vào đám đông. Trong nháy mắt, có rất nhiều ghế cung tên bắn thẳng vào đám đông. Ngay lập tức xảy ra một vụ nổ dữ dội. Ngươi là ai? Ta là người đến đánh ngươi. Tôi không có vấn đề gì với anh. Sao anh lại làm vậy với tôi? Chủ yếu là các người thật kinh tởm, nhiều mưu mẹo, vì sự sống của mình, thu hút quần chúng làm mồi nhử. Mặc dù cuộc sống của họ không phải việc của tôi, nhưng hành xáo này của các người quá tàn ác. Cho nên các người phải trả giá. Sự thiếu hiểu biết hẹp hòi. Chúng tôi là để bảo tồn giữa nhân loại, phần hữu ích. Đám người ngu ngốc đó sống sót có ích gì? Có thể giải quyết được khủng hoảng không? Cuối cùng cuộc khủng hoảng này không phải là phải dựa vào những người thông minh như chúng ta để giải quyết. Cho anh một cơ hội để nói cho tôi biết anh đi đâu. Nếu không tôi sẽ rớt các người. Mày dám đe dọa tao? Ai đó làm rớt hắn cho tôi. Các nhân viên an ninh lập tức giơ súng lên, nhắm vào họ. Đột nhiên Lâm Chính nháy mắt một cái đi thẳng đến sau thị trưởng. Nếu anh dám làm tổn thương thị trưởng, chúng tôi chắc chắn sẽ không để lại mạng cho anh. Chu An, vẻ mặt của anh tôi không thích lắm. Cười lên đi, nếu không sẽ rớt anh. Sau khi cảm nhận được sự hung ác của Lâm Chính, Chu An cuối cùng cũng không thông minh, quỳ trên mặt đất không ngừng cầu xin Lâm Chính tha cho hắn. Làm ơn để tôi đi. Trước đây là tôi không tốt, anh có thể thủ hạ lưu tình không? Thả tôi ra. Đột nhiên Lâm Chính trực tiếp bắn cây súng. Anh cười, tôi rất không hài lòng. Anh ấy nói đúng, tôi đã bắn hắn. Tiếng súng vang lên, đạn đổ về phía họ như mưa. Kích hoạt không gian tuyệt đối, như thời gian đứng yên. Bất kỳ viên đạn nào trong phạm 6-5 mét của Lâm Chính dừng lại ngay lập tức, treo trong không khí. Hình ảnh thật kỳ lạ. Sau đó Lâm Chính giơ tay, viên đạn đã chuyển hướng hoàn toàn. Ngay khi viên đạn sắp bắn ra, Lâm Chính mặt lóe lên, lại sao chép thêm 10 mấy điểm nữa. Giây tiếp theo, viên đạn hướng về phía Lưu Văn Sinh và những người khác. Như tiếng mưa rơi xuống đất. Viên đạn dày đặc đó lập tức đánh tất cả mọi người thành cái sàng. Nói cho tôi biết các anh đi đâu. Tôi đã nói là anh không có lựa chọn nào khác. Chúng ta sẽ đến khu cách ly, nó cách thành phố Giang Đồng 50 km về phía đông. Đó là từ một số thành phố lớn gần đó. Đừng đùa với tôi có thể đưa anh đi. Chờ hắn nói xong, Lâm Chính mặt lóe lên, toàn bộ người của hắn trực tiếp nổ tung. Vậy chúng ta sẽ đến khu cách ly. Đến khu cách ly làm gì? Cháo chẳng với dưa chua, còn phải bị một đám người quản lý. Chúng ta cũng có thể tạo ra khu vực cách ly của riêng mình. Tạo khu vực cách ly của riêng mình. Đột nhiên, con chó được bên cạnh hét lên điên cuồng trước mặt Lâm Chính và Bánh Bao. Nhìn qua, nhìn thấy một con quái vật đầu chó. Đây là sự kết hợp giữa chó và mặt xanh. Lâm Chính lần đầu tiên nhìn thấy tình huống này, cũng có chút ngạc nhiên. Giang Nhất Đồng thì phản ánh lại, giơ tay kéo cung, số liên tục. Nhưng những cây cung bay qua đều bị con quái vật kia né tránh. Con quái vật sẽ đến ngay trước mặt họ.
Giang Nhất Đồng liền đặt cung lên nó. Lần này cô dùng 4 cung tên cùng lúc. Vừa định bắn, con chó đực ở bên cạnh không nhịn được nhào lên. Con quái vật hơi nghiêng người, thoát khỏi sự tấn công của chó đực. Con quái vật này rất thông minh. Xem ra lần này chó đực bị thiệt rồi. Con chó lại lao về phía con quái vật. Quái vật lần này hình như không có ý định trốn tránh. Phía sau con quái vật là một cây cột sắc nhọn. Chó đực, quay lại đây, nếu không mày sẽ chết. Chó đực hình như không nghe thấy. Ngay khi sắp chạm vào, con quái vật nhảy dựng lên. Một chân của chó đực cũng bị thép đâm thủng. Ngay khi Lâm Chính định ra tay, con chó đực gầm lên. Một luồng năng lượng mạnh mẽ lập tức mở ra. Cơ thể chó đực đang thay đổi. Trên người như thép cứng vô cùng. Chó được kích thích gấp đôi trong sương mù và các yếu tố thép. Tiếp theo thức tỉnh một năng lượng thép tăng cường. Năng lượng cứng này có thể làm cho cơ thể cứng như thân sắt. Sức mạnh và tốc độ cũng sẽ tăng lên. Sau này thậm chí có thể thử nghiệm tên lửa. Con chó được làm bằng thép mặc đầy áo giáp. Toàn bộ kích thước cơ thể cũng lớn hơn một vòng. Quái vật muốn né tránh nhưng không kịp. Sau đó chó được nhìn về phía Giang Nhất Đồng, lắc đầu ra hiệu cho hắn thả gơ ra. Giang Nhất Đồng đưa tay chân đã chuẩn bị sẵn sàng từ lâu. Vào và bắn đi. Chó đực tránh ra. Chó đực cũng không để ý tới Giang Nhất Đồng giương cung. Nhanh chóng nổ tung.